Nhận về thì khi cười trên anh chẳng lưu chút thoải mái vô tư hại, bỏ qua một chuyện anh cố cho dù biết sẽ sụp đổ khát khao lượm lờ, nhưng anh vẫn luôn luôn chờ. Đằng sâu rồi cũng dễ hay, anh ngờ rằng tình sẽ không phai, quan tâm đến nỗi sơ sài nên anh cũng chẳng biết trách ai. Điều bị hài phụ số vai anh đứng trong bầu trời tê tai, đành phải mở lối tiên.